Phật giáo đại chúng kính chào quý vị. Hôm nay mời quý vị cùng nghe một bài nói về giáo lý 6 bát đô và các cơ hội giải thoát, hay còn gọi là 6 thân trung ấm. Kính thưa quý vị, chúng ta đang đi sâu vào giáo lý tối thượng của Phật giáo Kim Cương Thừa. 6 bát đô hay lục trung ấm là trạng thái trung gian và toàn bộ vòng luân hồi của chúng ta được chia thành 6 giai đoạn chuyển tiếp. Mỗi giai đoạn đều là một cơ hội vàng để đạt được giác ngộ, để đạt được giải thoát và giác ngộ. 6 bát đô được chia thành 2 nhóm lớn: 3 bát đô của đời sống chuẩn bị và 3 bát đô của cái chết giải thoát. Phần 1. 3 bát đô của đời sống. Giai đoạn chuẩn bị. Đây là những giai đoạn chúng ta kinh nghiệm hàng ngày, là nơi chúng ta cần vun bồi sự tỉnh thức. 1. Bát đô đời sống, hay còn gọi là Kene bát đô. Thời gian kéo dài từ lúc sinh ra cho đến khoảnh khắc cái chết bắt đầu. Bản chất là trạng thái thức tỉnh thông thường, được chi phối bởi vô minh căn bản và nghiệp lực, các thói quen tập khí đã tích lũy từ vô số kiếp trước. Đây là giai đoạn của sự bám chấp mạnh mẽ vào 5 uẩn: ngũ uẩn, sắc, thọ, tưởng, hành, thức, và sự hiện hữu của tứ đại: đất, nước, lửa, gió. Cơ hội và hành động của hành giả. Đây là cơ hội lớn nhất và ổn định nhất. Mục tiêu: thực hành quán chiếu như huyễn thân. Hành giả phải nỗ lực nhận ra rằng tất cả các hiện tượng thân, tâm và thế giới đều là huyễn hóa, không có thực thể cố định và có tính không cố hữu. Ý nghĩa: chuyển hóa vô minh thành trí tuệ ngay trong đời sống thức tỉnh. Làm yếu đi sức mạnh của các tập khí sẽ kéo mình đi trong bát đô tái sinh. 2. Bát đô giấc mơ, hay là Mi-lam bát đô. Thời gian bắt đầu khi chìm vào giấc ngủ và kết thúc khi thức dậy. Bản chất: tâm thức tạm thời tách khỏi thân vật lý và tạo ra thân trung ấm của giấc mơ để đi lại trong thế giới mộng mị. Giấc mơ là sự phóng chiếu của các tập khí khi được in dấu trên A lại gia thức. Cơ hội và hành động của hành giả. Mục tiêu: thực hành mộng du già, Dream Yoga. Hành giả luyện tập để tự nhận ra mình đang mơ và đang ở trong mơ, gọi là tỉnh thức trong mơ. Ý nghĩa: khi đã tỉnh thức, hành giả luyện tập thay đổi, điều khiển cảnh mộng, vượt qua tường, bay lượn hoặc quán tưởng thành bổn tôn. Đây là cách luyện tập sự nhận biết thân trung ấm và bản chất huyễn hóa của mọi thứ, chuẩn bị trực tiếp cho việc nhận ra bát đô pháp tính sau khi chết. 3. Bát đô thiền định, Samten bát đô. Thời gian xảy ra trong lúc hành giả an trụ trong thiền định sâu, Samadhi, hoặc là khoảng trống vi tế giữa hai ý niệm. Bản chất: trạng thái an trụ hoàn toàn trong định, nơi trí tuệ rỗng rang xuất hiện
và tâm tịnh quang vi tế lóe lên giữa các niệm. Cơ hội và hành động của hành giả. Mục tiêu luyện tập duy trì sự tỉnh thức Rappa và an trụ đại thủ ấn hoặc đại viên mãn trong trạng thái vô niệm. Ý nghĩa, bằng cách này hành giả có thể có khả năng hòa nhập ánh sáng con, trí tuệ do tu tập và ánh sáng mẹ, tịnh quang căn bản. Nếu việc này thành công, hành giả có thể ngay lập tức đạt giải thoát ở Bát Đô Lâm Chung. Phần 2. Xin lỗi các bạn. 3 Bát Đô của cái chết, giai đoạn giải thoát. Đây là những giai đoạn mà sự nhận biết và sự giúp đỡ của những người hộ niệm là tối quan trọng. Bát Đô Lâm Chung, hay còn gọi là Chi Khai Bát Đô. Thời gian, khoảnh khắc thực sự của cái chết, thân và tâm vân ly. Cái gì tan rã và xuất hiện? Xảy ra tiến trình tan rã 8 giai đoạn, bao gồm sự tan rã của tứ đại và của 8 tâm thức, kết thúc bằng sự xuất hiện của ánh sáng căn bản pháp thân. Các chi tiết, đây là sự xuất hiện của trí tuệ pháp giới thanh tịnh, như một ánh sáng trần trụi rỗng rang không bị che chướng. Người chết kinh nghiệm một trạng thái ngất đi trong khoảng 3 tới 5 ngày trước khi chuyển sang Bát Đô pháp tính. Cơ hội và hành động của hành giả. Đây là cơ hội tối thượng ngày thứ nhất. Vai trò hộ niệm, người hộ niệm cần khai thị ngay bên tai, lặp đi lặp lại để người chết nhận ra ánh sáng rỗng rang này là tự tâm mình. Mục tiêu giải thoát. Nếu nhận ra và an trụ trong ánh sáng, người chết đạt giác ngộ tối thượng pháp thân. Bát Đô pháp tính, Johnny I. Bát Đô. Thời gian khoảng từ ngày 4 tới ngày thứ 14 sau khi chết. Cái gì xuất hiện? Các bản tôn an hòa và uy mãnh xuất hiện lần lượt. Chúng là sự phóng chiếu tự nhiên và thanh tịnh của ngũ uẩn, ngũ độc và trí tuệ của chính người chết. Các chi tiết, ngày 4 tới ngày thứ 7, các bản tôn an hòa ngũ tri Phật xuất hiện tuần tự. Phật Tỳ Lô Giá Na, A Xúc Bệ, Bảo Sinh, A Di Đà, bất không thành tựu, cùng với ngũ trí tuệ và ánh sáng rực rỡ tương ứng. Ngày thứ 8 tới ngày thứ 14, các bản tôn phẫn nộ, 58 vị kim cương phẫn nộ xuất hiện với hình tướng cực kỳ dữ tợn, âm thanh lớn như sấm sét, đội quân thần chết và cảnh tượng đáng sợ. Sự xuất hiện này là do tâm sợ hãi và nghiệp lực của hiện tại hoặc tiền kiếp. Cơ hội và hành động của hành giả. Đây là cơ hội thứ hai. Vai trò hộ niệm liên tục chỉ dẫn người chết nhận ra rằng tất cả các vị Phật an hòa và hộ pháp phẫn nộ không phải là thực thể bên ngoài, mà là sự phóng chiếu từ tâm thức của mình, của chính người chết.
Mục tiêu giải thoát. Nếu nhận ra được bản chất tự nhiên, đạt giác ngộ báo thân. Nếu không nhận ra sẽ bị kinh hãi và chạy trốn, rơi vào bạc đô tái sinh. 6. Bạc đô tái sinh, Sipa bạc đô. Thời gian từ ngày 15 đến ngày 49, tối đa 49 ngày. Bản chất, trạng thái tìm kiếm nơi tái sinh bị gió nghiệp và nghiệp lực điều khiển. Đây là nơi sự bám chấp và thói quen sinh tử hoạt động mạnh nhất. Các chi tiết. Thân trung ấm có đầy đủ giác quan và nhạy bén, gấp 7 lần so với lúc sống. Nó có thể đi đến bất cứ đâu trừ nơi sẽ tái sinh. Thần thức thấy các cảnh giới luân hồi, 6 nẻo luân hồi, và thấy rõ cảnh giao hợp của cha mẹ tương lai. Xuất hiện vị thần chết già mà và cảnh phán xét nghiệp lực. Cơ hội và hành động của hành giả. Đây là cơ hội cuối cùng. Vai trò hộ niệm hướng dẫn thần thức đóng cửa tử cung của các cõi xấu bằng cách quán tưởng hoặc quán tưởng cảnh giao hợp là các bản tôn, và mở cửa tịnh độ bằng cách quán tưởng bổn tôn Phật A Di Đà Quan Thế Âm, hoặc quán tưởng thành bản tôn của mình, Phật Hóa Thân. Mục tiêu giải thoát. Nhờ sự hộ niệm và công đức, người chết được vãng sanh tịnh độ hay tái sanh vào cõi người với căn lành. Tóm lại, giáo lý 6 bạc đô khẳng định rằng sự giải thoát không chỉ là điều diễn ra sau khi chết, mà là kết quả trực tiếp của sự chuẩn bị và tỉnh thức trong suốt cuộc đời bằng cách hành 3 bạc đô của đời sống. Chúng ta có thể đảm bảo thành công trong 3 bạc đô của cái chết. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã lắng nghe. Rất mong các bạn tiếp tục ủng hộ kênh bằng cách nhấn like, share và chia sẻ bài này cho nhiều người để cùng biết và cùng tu tập. Xin cảm ơn và xin chào.